Bản tin COVID-19 ngày 21 tháng 8, 7.272 bệnh nhân ra viện, gia tăng ca mắc mới. Trong ngày 21 tháng 8, cả nước ghi nhận 11.321 ca mắc mới COVID-19, trong đó Bình Dương vượt thành phố Hồ Chí Minh về số ca dương tính mới. Tính từ 18 giờ 30 phút ngày 20 tháng 8 đến 18 giờ ngày 21 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.321 ca nhiễm mới, trong đó 22 ca nhập cảnh và 11.299 ca ghi nhận trong nước, với 7.428 ca cộng đồng. Trong đó tại Bình Dương 4.505, thành phố Hồ Chí Minh 4.084, Tiền Giang 589, Đồng Nai 551, Long An 393, Đà Nẵng 197, Đồng Tháp 109, Cần Thơ 100, Tây Ninh 83, Hà Nội 76, Khánh Hòa 76, An Giang 71, Nghệ An 60, Bà Rịa Vũng Tàu 57, Phú Yên 45, Kiên Giang 43, Bình Thuận 43, Bến Tre 42, Đắk Lắk 32, Quảng Nam 32, Trà Vinh 24, Hậu Giang 12, Gia Lai 11, Lâm Đồng 10, Bình Phước 8, Lạng Sơn 7, Cà Mau 6, Thừa Thiên Huế 6, Quảng Bình 4, Ninh Thuận 4, Bắc Ninh 3, Quảng Ngãi 3, Thanh Hóa 3, Hà Tĩnh 3, Ninh Bình 2, Bắc Giang 2, Nam Định 1, Hải Dương 1, Phú Thọ 1. Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca mắc mới COVID-19 ghi nhận trong nước tăng 2.767 ca, tại Bình Dương tăng 2.400 ca, thành phố Hồ Chí Minh tăng 709 ca, Tiền Giang tăng 222 ca, Đồng Nai giảm 135 ca, Long An tăng 26 ca. Trong ngày 21 tháng 8, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Bình Dương đăng ký bổ sung 2.118 ca được lấy mẫu từ các ngày trước trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 336.707 ca nhiễm, đứng thứ 72 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 170 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 3.425 ca nhiễm. Riêng trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, cả nước ghi nhận 332.626 ca mắc mới, trong đó có 137.313 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 7 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hải Phòng, Yên Bái, có 3 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Kon Tum, Hà Giang, Thái Bình. Về tình hình điều trị, trong ngày có 7.272 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi COVID-19 lên 140.087 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 687 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 24 ca. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam là 7.540 ca, chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca mắc và tương đương với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới. Trong ngày 21 tháng 8, số ca tử vong trong ngày hôm nay chưa cập nhật do tiểu ban điều trị chưa chuyển số liệu. Về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đã thực hiện tiêm được 16.494.665 liều, trong đó tiêm một mũi là 14.787.599 liều, tiêm mũi 2 là 1.707.066 liều. Trong ngày 21 tháng 8, Bộ Y tế ban hành quyết định số 4038 QĐ-BIT ngày 21 tháng 8 năm 2021 về việc ban hành hướng dẫn tạm thời về quản lý người nhiễm COVID-19 tại nhà. Ban hành quyết định số 4035 QĐ-BIT ngày 21 tháng 8 năm 2021 về việc bổ sung nội dung điều 1 quyết định số 2908 QĐ-BIT ngày 12 tháng 6 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Y tế phê duyệt có điều kiện vaccine cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch COVID-19.